gà về á. Đây con gà nó thích làm có. Em có mỏi không? Hả? Không mỏi sao? Mỏi quá nhỉ. Ôi trời ơi, thích quá nhỉ. Mỏi quá nhỉ. Đi thấy bác con gà mỏi quá nhỉ. Con nằm ở đây nhá, để bác đi pha sữa cho con uống nhá. Ăn nhá. Nằm lên chơi nhá. Vẫn mỏi à. Nhá, nằm đây nhá. Rồi, uống sữa nha. Mâm nha. Nào, ăn nào. Rồi. Ngon đi. Mâm nha, ăn cho mau lớn nha. Ăn rồi. Ăn đi nào, ăn đi. Ăn mau lớn nhé. Đi ăn. No rồi hả? Thôi nhá. Ăn thì thôi. Đây bác để lại nhé. Ôi. Rồi. No chưa? Ăn no chưa? Sao rồi bác đưa em ngủ nhé. Cho em bé ngủ nhé. Đi để bác làm việc nhé. Ăn ví dụ nhé. Ăn uống mau lớn nhé. Ngủ đi. Bác ngủ đi.
Pilu, Pilu, Pilu. Pilu. Này, Pilu này. Thử qua nhà bà thôi. Bà có về đâu?
một tí nhá. Bà ơi! Bà ơi! Nhà bà vẫn sáng lên. Chắc là bà không chịu về nhà. Bà cứ về nhà với em đấy. Bây giờ bà ở đây được. Bà không ở nhà thì bà đi đâu được. Bà thì lại có tuổi rồi. Và như vậy đi ra ngoài không ai chăm sóc. Mình ốm lại như ngày trước nữa thì biết phải làm thế nào. Liệu bà có đến nhà bà xem không? Hôm trước bà xem có đến nhà và nói chuyện với bà. Hay là mình cứ đi sang nhà bà xem. Biết đâu mình lại gặp được bà ở đó hay sao? Bác với em sang nhà bà sinh nhé. Sang để tìm bà nhé.
Thế bà Quân lại đi đâu à? Vâng, hôm mà bà sang nhà cháu đấy thì là hôm sau bà viết lại một bức thư xong rồi bà rời đi của bà. Thế biết thư thế nào? Bà cụ bà viết với lại nội dung để lại là bà sợ cháu nuôi em bé rồi lại nuôi cả bà nữa thì bà sợ cháu khổ nên bà mới rời đi. Rồi bà còn lo là bên chính quyền nữa, sợ cháu nuôi em nhỏ lại nuôi cả bà già như thế thì chính quyền người ta không cho nuôi bà. Khổ thế, bà này già rồi còn đi đâu được. Cháu cũng không biết là bà ấy đi đâu bà. Bà già rồi còn đi đâu nữa nhỉ? Hay là cháu đi sang nhà bà Quân xem? Vừa nãy cháu cũng vừa sang nhà của bà rồi nhưng mà cũng không thấy bà về, chắc là bà không về nhà đâu bà. Thế bà cũng không biết à. Vâng, không biết là bà ấy đi đâu được bà nhỉ. Tôi bây giờ cũng nắng rồi, chắc là cháu xin phép cháu cho em bé đi về, không sợ nắng em bé ốm bà. Và hôm nào thấy bà Quân sang đây thì bà khắc bảo. Vâng, nếu mà bà sang đây thì bà bảo giúp cháu với nhé. Vâng. Vâng, cháu xin phép cháu đi về đấy. Sao bà Quân này? Thế mình đã nói rồi, bảo không nuôi được em bé thì cho vào trại mồ côi. Sao là phải đi thế nhỉ? Bà này chịu à? Cháu Trình tốt thế mà không biết giữ mà ở lại với cháu Trình. Lại bảo không nuôi được thì cho trẻ vào trẻ mồ côi. Ôi cái bà này ta chịu không biết nói à. Đây xong rồi, xong rồi. Xem xuống nhé, đừng thoải mái nhé. Đây rồi, nhà mình rồi. Mỏi hả? Cái lưng bác mỏi lắm phải không? Mỏi lắm bác. Ôi. Em đi tìm bà với bác em mệt rồi. Em mệt lắm á. Không biết là bà đi đâu rồi nhỉ?